Hello and welcome to another writing video by Johnny. So I'm Johnny and this is class IELTS number 36. Say hi. Hi. Hi, say hi to 8,000 or more subscribers from my channel. Hi. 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 Okay, so in this video I will go through with them Cambridge number 10 practice book, test 1, writing test 2, academic. Ở video này mình sẽ làm cái writing test 2 academic của test 1 trong cuốn Cam 10 practice test nha mọi người. Okay, so it is important for children to learn the difference between right and wrong at an early age. And punishment is necessary to help them learn this distinction. Đề bài là gì? Rất là quan trọng để cho trẻ nhỏ học được sự khác biệt giữa cái đúng và cái sai ở một cái lứa tuổi rất là sớm. Chấm. Cái sự trừng phạt, trừng trị thì cần thiết để giúp chúng học được cái sự phân định này. So this distinction is between right and wrong, you know. Cái sự phân định này là phân định giữa cái đúng và cái sai. So the question asks you two things. Cái câu hỏi này nó hỏi mình hai thứ. First thing is, to what extent do you agree or disagree with this opinion? Cái đầu tiên là bạn đồng ý hay không đồng ý với cái nhận định này đến mức như thế nào? So basically, when it say to what extent, it means that, of course, you can say that, okay, I totally agree, or I totally disagree, or I am quite impartial. Tôi khá trung lập, hoặc là tôi hoàn toàn đồng ý, hoặc tôi hoàn toàn không đồng ý. Or you can say that I agree more than I disagree. Tôi đồng tình nhiều hơn tôi không đồng tình. Or you can say that I disagree more than I agree. Hoặc là tôi không đồng tình nhiều hơn là tôi đồng tình. Nó có 5 cái đối với cái loại đề như thế này. However, look at the second question. They ask you what sort of punishment should parents and teachers be allowed to use to teach good behavior to children. Cái câu hỏi thứ hai nó hỏi là các bậc cha mẹ và thầy cô giáo nên được cho phép sử dụng cái loại hình trừng phạt nào để mà dạy cái hành vi tốt cho trẻ nhỏ. So with this kind of question, of course, surely you cannot choose to disagree with this opinion above. Với cái loại câu hỏi mà nó hỏi là nên dùng những loại hình trừng phạt nào này, thì chắc chắn là mình không thể nào mà bên trên mình đi theo cái hướng là tôi không đồng ý là trừng phạt được. You understand, right? Tại vì nếu mà mình ghi là tôi không đồng ý trừng phạt thì mình sẽ không thể nào giải thích được, mình không thể nào mà theo cái câu hỏi bên dưới mà coi như là mình không đi theo đúng yêu cầu đề rồi. Cho nên cái đề kiểu này là cách gì thì các bạn phải agree nha. So basically this kind of essay, even though they say to what extent you agree or disagree, but you still have to go, you still have to agree anyway. Because if you don't agree, then you would not be able to answer this question. This question wouldn't make sense. You know, it wouldn't make sense. Because if you say, I disagree that punishment is not necessary to help them learn this distinction, then how could you answer this second question? It doesn't make sense, isn't it? Yeah. So, for this kind of question, I think you should only agree, okay? However, if the question does not have this part, nếu câu hỏi nó không có cái phần này, thì coi như mình muốn chọn một trong 5 cái option lúc đầu thầy nêu ra đều được. If the question does not contain this part that I just deleted, then you can go into one of the 5 ways, direction that I stated before. However, when the question has this part, then you can only agree, of course. Now, so first thing first, it's important to understand the essay title. Bất kỳ cái writing test 2 nào nó cũng rất là quan trọng để mà các bạn phải hiểu đúng yêu cầu đề. You have to understand and you have to read the essay title very carefully to understand, to analyze it, để mà mình phân tích nó để đừng có lạc đề. So you will not go out of topic. Don't be out of topic, okay? Đừng có bị lạc đề nha. So whatever they give you, whatever they ask you, answer that. Don't go out of topic. Người ta hỏi cái gì
thì đưa cho người ta cái đó thôi. Đừng có đi ra ngoài cái chủ đề đó nha, đi lạc đề, đi lan man lạc đề á. So basically test 2 for writing IELTS, it's a kind of discussion essay, discursive essay. So you need to discuss viewpoints. And so of course you can state your own opinion if they ask you, of course. Cái văn tường thuật của cái test 2 này á, nó là cái dạng văn mà gọi là discussive, mang tính tranh luận. Nó thường bắt mình tranh luận một cái gì đó, và vì vậy thì mình đương nhiên người ta sẽ thường hỏi là bạn đồng tình hay không đồng tình nước nào chẳng hạn, thì có thể là mình sẽ phải nêu nhận định cá nhân của mình ra. Còn nếu người ta không hỏi thì đừng nêu nhận định cá nhân của mình nha. Người ta hỏi cái gì thì cho cái đó thôi. Okay, so basically this is one of the type of writing test 2. Đây là một trong những dạng writing test 2 thôi. So you will see other types of writing test 2 later class. When we go to like other tests. Khi mình đi qua những cái test khác thì mình sẽ thấy được những cái dạng writing test 2 khác nữa. Okay, but this one, let's start. Bắt đầu nè. So, first of all, of course, let's work on the opening. Đầu tiên lúc nào cũng phải là mở bài cái đã. Mở bài, thân bài, kết bài. So, opening, body paragraphs, and then conclusion, okay? Remember, okay. Now, so, opening, same thing with writing test 1. For the opening, you rewrite the essay question. Cũng giống như writing test 1 hay writing test 2 thì các bạn viết lại cái đề bài bằng những cái cách mà mình đã chỉ ở writing test 1. So you can rewrite the essay title in many ways. Paraphrasing, passive voice, or you can just basically think creatively how you can rewrite the essay title. Thì 3 cách thôi. Cách đầu tiên là viết lại đề bài bằng những từ khác, thay thế từ khác. Cách nhì là dùng thể bị động. Cách thứ ba là dùng những cách sáng tạo nào đó để mà viết lại đề bài. Miễn sao là cái nội dung chính của cái đề bài nó không thay đổi. As long as the main idea of the essay title was not changed, then you can do it. Now, first of all, so basically they ask you whether you disagree or agree with this opinion. So you can say that, okay, there is an opinion. Opinion that. Tại cái đề bài nó ghi là bạn đồng tình hay không đồng tình với cái nhận định này, tức là cái trên đây là cái nhận định. So basically this one is opinion. So you can say there is an opinion that. Tại cái đề bài nó kêu là nhận định này, cho nên mình có thể hoàn toàn ghi là có một nhận định rằng. There's an opinion that. So first of all, you need to decide whether the whole thing here, this sentence, first sentence and the second sentence, which one are opinions? Which one is an opinion? Or which one is a fact? Mình cần phải xác định được cái nào trong hai cái câu này là nhận định hay là sự thật hiển nhiên. Mình cần phải bàn tán. So cái câu mà rất là quan trọng để cho trẻ học được sự khác biệt giữa cái chuyện đúng và sai ở lứa tuổi mà sớm, thì các bạn coi cái này là nhận định hay là fact, sự thật hiển nhiên. What do you think? Is it a fact or opinion? This one. It's a fact. Everyone agrees, right? Yeah. Đây là một cái điều mà đương nhiên rồi. Giống như là ai cũng đồng tình rồi, cho nên this one, it's like everyone agree with this one, right? So it's a fact. Okay, so this particular sentence, is it a fact or opinion? Sự punishment, cái sự trừng trị thì cần thiết để giúp chúng học được sự nhận định này, sự phân định này. Thì sẽ có người đồng tình là nên phạt, có người không đồng tình, đúng không các bạn? Yeah. Cho nên cái này nó là opinion. Basically, there will be people who agree that we need to punish children, but there will also be people who agree that we should not punish children. So this one is an opinion that we need to discuss. Đó, các bạn thấy không? Phải phân tích đề như vậy á. See, we need to analyze the essay title in that way. So,
This is an opinion that we need to write about. Đây là cái nhận định mình cần phải viết. So there's an opinion that it is necessary to punish children to help them learn the distinction. I change to difference, okay? Cái chữ distinction biến thành difference. To learn the difference between right and wrong at an early age. Có một nhận định rằng rất là cần thiết để phạt trẻ nhỏ để giúp chúng học được sự khác biệt giữa cái đúng và cái sai ở một lứa tuổi rất sớm. Nhưng mà nó thiếu một cái phần gì các bạn? Nó thiếu một cái phần it's important. But then when I write it like this, I'm missing out on the it's important. See? So maybe I can have one more sentence. I can have one more thing here, comma, which is vital, mà điều này là tối cần thiết. Mình có thể dấu phẩy cái mà điều này là tối cần thiết. So basically, this indefinite relative clause provide information about what? It provide information about the idea here, the whole idea here. Cái mệnh đề mà quan hệ không xác định này nó bổ nghĩa cho nguyên một cái ý đằng đây là phân định giữa cái đúng cái sai ở lứa tuổi mà sớm là một điều quan trọng, tối cần thiết. Thì đây các bạn thấy không, mình ghi vào tất cả mọi thông tin ở đây luôn rồi. So all the information here are given, I put here. Okay, and then next you should paraphrase this. You should try to rewrite this. Tiếp theo mình sẽ cần phải viết về hai cái câu này chẳng hạn. Đương nhiên là mình sẽ phải đồng ý rồi, cho nên mình sẽ ghi theo hướng đồng ý. But of course we need to agree, so I'll say like they ask you, do you agree or disagree? So you can use a personal pronouns I in this essay, but maybe just once, okay? Người ta hỏi là bạn có đồng ý hay không đồng ý? Tức là bạn trong cái bài này được sử dụng, các bạn trong bài này sử dụng một cái đại từ nhân xưng I trong cái mở bài chẳng hạn. Ok, nhưng mà đừng có xài nhiều quá nha, đừng có xài nhiều hơn một cái đại từ nhân xưng I nha. So, okay. Let's just say personally, về mặt cá nhân tôi ủng hộ. Personally, I agree. Personally, thay vì có thể ghi là về mặt cá nhân tôi đồng ý thì có thể viết một cách nào đó để thể hiện cái ý là mình đồng ý. Thay vì dùng đại từ nhân xưng I thì mình có thể viết một cách nào đó để thể hiện mình đồng ý. Like instead of using I agree, I can just say that okay, in any way that state that you agree. Like for example, in fact, sự thật là in fact. In fact, children are often clueless, and punishment is a must. Thật sự là trẻ nhỏ thì thường là clueless, nó không biết gì đâu, thường nó không rõ được nhiều thứ đâu. Often clueless and punishment is a must. Và cái sự trừng trị là một cái điều bắt buộc. Nếu mà các bạn dùng cái câu như thế này chứng tỏ là mình đồng ý rồi, chứ không cần phải ghi là tôi đồng ý gì cả. Mình chỉ cần ghi là sự thật là trẻ nhỏ thường không biết nhiều thứ lắm và sự trừng phạt là một cái điều bắt buộc. Các bạn hoàn toàn có thể viết lại bằng một cái cách nào đó các bạn. Miễn sao là cái ý đó nó đồng ý là được. You can just rewrite this one in any way you want. As long as
you agree, okay? As long as the idea is agreeing. And then what sort of punishment should children, parents and teachers be allowed to use to teach good behavior to children? To teach good behavior to children, I can just put here. Cái phần này mình có thể để đây chẳng hạn. To teach good behavior. To teach them good behavior. To children, because children is dumb here. Because, you know, children here, you can use dumb here. To refer to children. Mình có chữ children đây sẵn rồi, cho nên cái chỗ dumb này là refer, giống như là nhắc lại, tham chiếu nhắc lại cái từ children đây đó. Okay. However, the sort of punishment you will discuss them in the body, okay? Cái loại trừng trị gì mình sẽ miêu tả ở trong cái phần thân bài chẳng hạn. Thì cái phần này đã coi như là mình đồng ý là mình trả lời câu này nè. So basically this part you agree with this first question, and it also includes a tiny bit of to teach good behavior to children. So the other part I will discuss more in the body, okay? Because if you mention the punishment here, then the opening would be too long. And okay, of course you can do that, but I wouldn't do that. Đương nhiên các bạn cái chỗ này mở bài có thể mình ghi là loại trừng phạt gì 1, 2, 3, 4 gì đó ghi vô đây, nhưng mà nó sẽ làm cái mở bài nó dài quá, mình không có thích cái kiểu như vậy. Các bạn hoàn toàn thể làm vậy nha. Đã gọi là văn mà có nhiều cách để tiếp cận. So there are several ways to approach essays like this, okay? Right, so this is one way. Second way is of course passive voice, dùng thể bị động. We can say that, okay, the difference between right and wrong should be learned. Chúng ta hay nói là sự khác biệt giữa cái đúng và cái sai nên được học. Và cái sự phân định này và cái sự punishment nên được sử dụng để dạy chúng cái sự phân định này. We can say that the difference between right and wrong should be learned and punishment should be applied to help them learn this distinction. That's his passive voice. So you can say it is arguable whether, cái câu này nó giống một cái câu mà điển hình trong IELTS luôn á. Cái cụm này nè. This kind of phrase is quite typical in IELTS. It is arguable whether. Vẫn còn được tranh luận liệu mà. Vẫn còn được tranh luận nếu mà, liệu mà. It's arguable whether wait. But only punishment is arguable here. Because this is an opinion, but this is a fact. Chỉ có cái phần là punishment mới là arguable thôi. Còn cái chuyện mà học được sự khác biệt giữa đúng và sai nó là fact luôn rồi. So basically, maybe I should just write a sentence before this one. It seems it is a fact that, có thể ghi là có một cái sự thật hiển nhiên rằng. It is a fact that. There is a fact that. Có một cái sự thật hiển nhiên rằng. There is a fact that. The difference between right and wrong, of course, đúng và sai. So basically, between right and wrong is the fact that the difference between right and wrong should be learned at an early age. You can say by children. Có thể ghi là có một sự thật hiển nhiên rằng sự khác nhau giữa cái đúng và cái sai nên được học ở lứa tuổi sớm. Có thể là ghi là thêm là bởi trẻ nhỏ. Nhưng mà thường là cái thể bị động nó ẩn đến cái chủ ngữ.
Mình không cần phải ghi là bởi ai đâu. Tại vì cái bị động nó thường nó ẩn đi cái chủ ngữ, không cần biết được là ai thực hiện hành động hay là ai chịu trách nhiệm cho hành động, you know. So when you use passive voice, it's not necessary to mention who is responsible for action or who did the action. So that's why I said by children in a bracket here. You can have it, or if not, it's fine. Không có cũng không sao đâu. However, tuy nhiên rằng rất là đáng cuộc tranh luận nếu mà trẻ nhỏ if punishment let's just say must be learned. However, it's arguable whether punishment should be applied. Tuy nhiên vẫn còn tranh luận liệu cái sự mà trừng trị nên được áp dụng to help children learn this distinction. Chẳng hạn. Đó, câu đầu tiên nè là một cái fact nè, giữ nguyên cái fact trên đây luôn. So basically I keep the same fact here. Có một sự thật hiển nhiên rằng sự khác nhau giữa cái đúng và cái sai phải được học ở một cái lứa tuổi sớm bởi trẻ nhỏ. Chấm. Tuy nhiên vẫn còn được tranh luận liệu mà cái chuyện trừng trị nên được áp dụng để giúp chúng học được, giúp trẻ nhỏ học được cái sự phân định này. Maybe over here, if I use by children here, then I can change it, this one with them. Nếu mình dùng cái chữ children ở đây thì chỗ này mình thay thế bằng chữ them để mà refer nhắc lại cái children ở đây chẳng hạn. Còn thầy nghĩ là nên để cái children ở đây. I think you should put children here, right? Because first sentence you must make everything clear so that the reader can understand. Cái câu đầu tiên của cái bài thì mọi thứ nó phải rõ ràng hết, không nên dùng cái tham khiếu nhắc lại nha mọi người. Cho nên là mình nên nói rõ ràng ra hết by children chẳng hạn gì đó. Mấy câu khác có thể tham khảo nhắc lại được. The other sentence you can use referring to nouns. You can. So I use them here to refer to children. However, you still need to answer these things. Mà các bạn vẫn phải trả lời cái này và mình đi theo cái hướng gì. You still need to answer this thing, okay? You can say that in practice. Trong thực tế thì sao? In practice. In practice. Có thể nói là cái chuyện trừng phạt trẻ nhỏ là một cái thành tố không thể thiếu trong chuyện giáo dục. Cái hành vi tốt. In practice, different types of punishment. Different type of punishment do play a critical role in educating them good behavior. Nhớ là chữ behavior mà nó có chữ u, o, u, r này nó không đếm được nha mọi người. Remember, I checked this one. They say that behavior with the British pronunciation, with the British spelling, they say it's uncountable. Không đếm được nè. So it has no S, okay? Yes. However, here I see that it's behaviors with S. It's weird, isn't it? But normally it's uncountable. Nhưng mà nhìn chung nó vẫn là không đếm được nha. But the behavior, the US way, look at this one. It's also uncountable if you talk about like behavior in general. Nếu mà nói về behavior nói chung thì nó không đếm được. Still, I think here, countable, uncountable, it's... Still, you know what? I think behavior here without S.
Because if you try this one, maybe it's not that great. Let's just have without S, okay? Mình cứ ghi behavior không S nha, chứ coi như là không đếm được nha. Trong thực tế, nhiều loại hình trừng phạt có đóng một vai trò tối quan trọng trong giáo dục chúng cái hành vi tốt. Cái chữ do này ở đây nhằm mục đích gì các bạn? You know what do here? Why do I put do here? Nhấn mạnh. Emphasis, very good. It emphasizes the verb play. Nó nhấn mạnh cái động từ play bên cạnh. Nếu mình ghi là trong thực tế, nhiều loại hình trừng phạt có đóng vai trò tối quan trọng trong chuyện giáo dục chúng cái hành vi tốt, tức là mình đồng ý. It means if you write this sentence, it means you agree. And you also mentioned to teach good behavior to children here. Và bạn cũng nêu ra là cũng giáo dục chúng hành vi tốt ở đây. And then in the body, you will talk about different type of punishment that you mentioned here. Nè, mình có nhắc đến những loại trừng phạt khác nhau, tức là nó là cái sort of punishment nè. Và cái đương nhiên là những cái loại hình trừng phạt mà sẽ nói ở phần thân bài. Of course, we will talk more in the body part, okay? Okay, so that's two ways that I did. Should be applied, you see. This is passive voice nè, thể bị động nè. Must be learned, see. You can combine these two ways. Like for example, you can do both passive voice and then you change the words. Có thể là vừa là dùng thể bị động mà vừa thay thế cái này. Mà thực sự mà nói các bạn biết sao? Cái task response, cái điểm mà làm đúng yêu cầu đề ấy, nó quan trọng hơn rất nhiều so với lại những cái mà từ vựng hay là văn phạm hay là từ vựng khủng hay gì cả. Cho nên các bạn tập trung viết theo đúng yêu cầu đề là kiểu gì các bạn được điểm tốt thôi. Tại vì nó 40% số điểm. Remember, task response point is 40% of your writing points. 40%. It takes up to 40% of your whole IELTS writing score. So if you don't use like complex words or something like that, you just use simple words, but you answer the question correctly, fully, you can still score well. 25 to 30% belongs to like CC, coherence and cohesion. 25 đến 30% số điểm nó thuộc về cái gọi là sự kết dính, sự mạch lạc giữa các câu và ý logic. Các ý nó phải logic với nhau. So, how the sentences link together? How the ideas link together? Is it logical? That's CC point, 25 to 30%. You see. So, the rest is like, you know, 35%, 30 to 35%, it's for grammar and vocabulary. Cái 30-35% còn lại là cho từ vựng và grammar thôi. So, a lot of people, they focus on vocabulary, which is not good, which is not a good strategy, okay? Rất nhiều người có tập trung có chuyện dùng từ vựng khủng. Nhưng mà đây là một cái chiến lược sai lầm. This is a very wrong strategy, okay? Be careful. Now, so this is two ways I did my opening. Now let's do the outline. Thân bạ, cái này là cái dạng bài đúng không? So of course, you agree, right? Now let's talk about what sort of punishment. Maybe I feel like we should talk about like why we agree. Có thể là một cái phần của cái thân bài, một cái phần của cái outline mình ghi là tại sao tôi nên đồng ý. Tại vì các bạn thử coi coi. Nếu mà cái đứa trẻ nhỏ nó không biết được sự đúng và sai từ lứa tuổi nhỏ thì nó có nhiều cái hành vi phá hoại hoặc là hành vi chống phá xã hội, hành vi mà gây tổn hại xã hội. Và nó rất là mệt nếu mà để nó lên tuổi dậy thì mà nó chưa biết được đúng hay sai. Đúng không mọi người? Everyone agrees that okay, if you don't educate children the difference between right and wrong at an early age, like 2 or 3 years old, 1 or 2 years old, then when they reach puberty, they will cause a lot of destruction. They will cause a lot of problems in schools, in the society. So that is one very good reason
Đó là một cái lý do rất là tốt luôn tại sao tôi lại đã agree. And the second reason I think maybe, how can I say, being strict and applying punishment, they will limit the behavior of children in the form. So basically, they will teach children to conform to social norms, you know, so they will not have any problems when they become older. Cái chuyện mà dạy trẻ nhỏ mà trừng phạt á, nó có thể là nó ép trẻ nhỏ vào một cái form, nó ép trẻ nhỏ là để nó tuân theo cái lề lối xã hội, social norms, để mà sau này nó lớn lên nó không bị gặp vấn đề rắc rối nhiều, không gặp vấn đề rắc rối. So that is the second reason I can come up with. What is your idea, class? Lớp mình sao nào? Why do we need to punish children then? Do you agree? Miss Hao, please, can you? Do you have any idea? I totally agree with this idea. But we need a reason. We need a reason why, you know. First, we need to educate children when they are at early age, because it's really important to direct their behavior, right? Yes, their behavior, and I think it's the first time it relates to for the children. Basically, it lays a foundation for good behavior from now until the lay the foundation for good behavior for the rest of their life. Yes. Right, that could be one good reason. Why? Any other reason, class? Các bạn còn ý nào khác không? Còn lý do nào khác tại sao cần phải trừng phạt nó nhỏ không? I think another reason is the punishment help them help children avoid bias. Sự nhận thức bias? Bias, yeah, sự nhận thức. What do you mean bias? So you mean like wrong opinions and basically bias in the society. So they know what's wrong, what is right to follow, right? Yes. Very good. Nhận ra được cái sự mà bias, cái sự lệch lạc, cái sự đánh lạc hướng, cái sự lệch lạc, suy nghĩ lệch lạc, để mà chúng biết cái nào đúng, cái nào sai để mà nó theo, nó đừng bị lừa, đừng bị theo kẻ xấu chẳng hạn. That's a very good point. Any other? I think punishment may make them feel make them see immediately result. The result, right? Yeah, the result. The result of their action, right? Yes. Cho nó thấy liền được cái kết quả hành vi của nó. Yes. That's good because you know there are many crimes that committed by very young adults because their parents did not teach them good behavior when they were younger. So now they have to face prison sentences. You know, có nhiều cái vụ án mà gọi là sao những người lớn trẻ cỡ hai mấy tuổi, mười mấy 20 tuổi phạm phải xong rồi đi tù, xong cha mẹ mới hối tiếc là tại sao ngày xưa không có trừng phạt nó để bây giờ nó thành như thế này đó. Rất nhiều vụ án luôn đó nha, không đâu. So basically it's a very valid point. Okay, so maybe let's do a reason why. Reason for agreeing to punishment. Nè, lý do để mà đồng tình với chuyện trừng phạt nè. Okay, so we need to write that reason to agreeing to punishment. It's basically for young children. Đối với trẻ nhỏ, for young children, it is absolutely
hoàn toàn là tối cần thiết. It's absolutely essential to guide guide their behavior. Behavior. Yeah. To guide the behaviors. To guide their behaviors so that they conform to social norms and customs. Để mà chúng conform, để mà chúng tuân theo được cái tập tục, tập quán và những cái bình thường của xã hội. Đó là một cái câu, đó là một cái luận điểm chẳng hạn. Và câu thứ hai mình sẽ giải thích lại tại sao mình lại suy nghĩ như vậy bằng một cái cách dễ hiểu hơn chẳng hạn. Like the first sentence, you provide the point that you are discussing. And the second sentence, I would try to maybe rewrite or explain what I just said in other ways, easier. In other words, nói cách khác thì sao? In other words, in order to not getting into trouble, you know, in speaking we say not getting into trouble, but in writing we have to say differently. Trong văn nói mình sẽ nói là để đừng có bị gặp rắc rối, nhưng mà trong văn viết mình sẽ viết khác. In order to not committing with double T, right? Double T, committing crimes in the future, để mà không có phạm tội trong tương lai. In order to not committing crimes in the future. Punishment must be applied, must be used to show them the effect of their actions. Nói cách khác thì sao? Để mà phòng ngừa trẻ nhỏ không phạm tội trong tương lai, cái sự trừng trị nên được sử dụng để show cho chúng được cái hậu quả của những cái hậu quả ha. Let's just say consequence, of course, the consequences of their action, cái hậu quả của hành vi của chúng. Nhưng mà hai cái này có vẻ nó không có liên quan nhau nhỉ? I think I wrote something wrong. These are two different points. No, this is two different points. Okay, cái này mình làm luận điểm khác đi. Tại vì hai cái này có cảm giác như nó không liên quan. It feels like it's not related. Okay. In other words, nói cách khác thì sao? When social rules are learned correctly, children can avoid potential problems that can affect their life negatively. Nói cách khác, khi mà những cái luật xã hội được học một cách chính xác, một cách đúng đắn, thì trẻ nhỏ có thể tránh được những cái vấn đề tiềm năng mà có thể ảnh hưởng cuộc đời của nó, cuộc sống của nó một cách tiêu cực. So basically, social rules here, I continue with they conform to social norm and customs. Mình dùng cái thông tin mà mới của cái câu đầu tiên biến thành thông tin đã biết rồi ở câu thứ hai. Nhớ không mọi người? You remember that? Zigzag pattern? Yes. I use like new information on the first sentence as the known information on the second sentence. This kind of zigzag pattern is very popular in writing because it links ideas together very clearly.
nó liên kết ý tưởng lại với nhau một cách rất là rõ ràng. So, and children can avoid potential problems that can affect their life negatively. This is the new information, isn't it? In the second sentence. Đây là thông tin mới ở cái câu thứ hai, right? Mình sẽ dùng câu thứ ba bằng cái gì đó, bằng cách nào đó mà mình dùng cái câu thứ ba, mình sẽ bắt đầu với cái thông tin này ở câu thứ hai. So if I start the third sentence, I will start with something that is related to this. And then by doing by behaving good, by behaving well, bằng chuyện mà cư xử tốt, by behaving well, and then I can say that potential problems, by behaving well, they can have they might not be met with resistance in the workplace, and hence and then better chance of success could be những cơ hội thành công có thể được đạt được tới could be met. I could be the result. Bằng chuyện mà hành xử tốt, chúng có thể là không có gặp phải cái sự mà giống như resistance, giống như người ta kháng mình, ta đối, người ta chống mình á ở nơi làm việc, và vì thế một cái sự cơ hội thành công tốt hơn có thể là một cái kết quả. Better chance of success could be the result. So problems can affect their life negatively. So I use resistance in the workplace. This is one of the problem, right? Đây là một trong những cái vấn đề tiềm năng nè. Đó, nó là thông tin mà đã biết rồi ở câu trước nè. So a better chance of result, better chance of success is the new information here. Và cơ hội mà thành công mới, cơ hội thành công tốt hơn, nó là cái thông tin mới ở cái câu số 3 này. You see? Yes. Alright, so this is one good point. Control Shift C. You can see that 64 words, 64 chữ nè. And maybe I can include this part as well in there. Có thể thêm cái câu này vô cái luận điểm 2. This is the second point. Okay, so basically, to not commit any crime in the future. Wait, in order to not commit, to not commit, okay, crime in the future. Punishment must be used to show them the consequences of their action. Thì các bạn thấy rõ ràng không? Cái luận điểm nó không có liên quan gì lắm với lại cái bên trên này, đúng không các bạn? You see, this point is not really related to this point, isn't it? Yeah. So that's why it's a second point. Đó là lý do tại sao nó chia ra thành cái luận điểm 2 luôn. Now, so I must at least explain the second point one sentence. At least, okay? Nếu mình nêu một cái luận điểm như thế này thì bắt buộc mình phải khai triển nó ra ít nhất một câu nha, để giải thích nó nha. So, chứ không thể nào nói khơi khơi gì được đâu. So, not commit crimes, show them the consequence of their action. Maybe instead of rewriting it, you can give examples, for example. Các bạn ngoài cái chuyện viết lại bằng cách khác, giải thích tốt hơn, thì mình có thể là cho ví dụ chẳng hạn để làm rõ hơn. Yeah. For instance, ví dụ là for instance, many cases
of juvenile crime. Nhiều trường hợp của cái gọi là trẻ vị thành niên phạm tội á. Many cases of juvenile crimes are often the result of negligence. Nhiều trường hợp mà của gọi là phạm tội vị thành niên thì thường là kết quả của sự negligence, là cái sự bỏ bê con cái, of negligence by parents. By parents who refused to punish their own to punish their own children for their demeanor, I think. Let me check this word, demeanor. I have not been using this word for too long, I think. Misdemeanor. Nó gọi là hành vi ứng xử không tốt á. Misdemeanor. Misdemeanor. Hành vi ứng xử không tốt, nhưng mà nó không có phá luật nha, nó không phạm luật nha. Nó chỉ là ứng xử không tốt và những hành động mà phá phách thôi, mà không phạm luật nha. It doesn't break the rule, but it's not a crime. It's not a crime, but it's likely a bad action, okay? Misdemeanor. Misdemeanor. Is it countable? Yes, it's countable. Đếm được nè. So, những hành vi ứng xử sai của nó. To punish their own children for their misdemeanors. Ví dụ ở nhiều trường hợp, often a result of negligence by parents. Nhiều trường hợp mà tội phạm chỉ vị thành niên thì thường là kết quả của sự negligence. So, neglect, the verb is neglect, you know. Neglect, giống như là bỏ bê. So, the noun is negligence. Bởi sự bỏ bê của cha mẹ mà từ chối phạt trẻ nhỏ của họ cho những cái hành vi không tốt của chúng. Ok, thì cái câu này á, nó bổ nghĩa hoặc là nó giải thích rõ hơn là cái luận điểm này là nó ổn thôi. Chỉ cần một câu thôi. Ít nhất một câu nha mọi người, để mà cho một cái luận điểm thì nên có một câu để mà giải thích nó rõ hơn, hoặc là ví dụ hay gì đó. So remember, for one point you're trying to say, at least you must have one sentence to, expand it, or to explain it, or to give examples, something like that, you know. Now, let's see how big this paragraph is. Bây giờ coi cái đoạn này bao nhiêu chữ nè. This is 111. Alright, so I feel like this is long enough. Now, so the second one, it's of course what sort of punishment, isn't it? Cái phần 2 nó là cái phần mà loại hình trừng phạt nào. Thì mình cũng nên ghi là có một số cái cách để trừng phạt mà các bậc cha mẹ và thầy cô nên được cho phép sử dụng. Đó là cái câu mở đầu của một cái đoạn tiếp theo. Thì mình nên rõ ràng là mình nói như vậy để mà mình giống như là đánh tiếng cho người ta biết là mình đang nói về cái gì á. Thì cái câu mở đầu rất quan trọng nha. Starting sentence for a new paragraph is very important. Starting sentence, like a leading sentence, you know. So I can say that there are several methods. Có nhiều phương pháp. There are several methods for parents, and teacher I can use educator.
Những người giáo viên thì mình thay bằng chữ những nhà giáo dục cũng được. For parents and educators to Dạy dỗ. to zero method for parents and educators to punish and to teach. Okay, so when you have misdemeanor, of course you have demeanor. Huh? Demeanor. Demeanor means a way of looking and behaving. Hành xử, một cách để nhìn nhận và hành xử. Nó gần bằng cái chữ behavior đó. So you can use the word demeanor. It is formal, you see. Formal UK nè. Trịnh trọng. To punish, to teach good demeanor. Đó, cái câu mở đầu này quan trọng nha. Để mình đánh tiếng cho cái người đọc biết được rằng mình đang nói về cái gì. So leading sentence, very important. To let the reader knows what you are writing about. So now, ways to punish. Bây giờ mình đang viết về cái cách trừng phạt nè. Đó. So when you say there are several methods, of course, you should mention at least 2 methods, okay? Thường một cái bài như thế này, người ta sẽ yêu cầu ít nhất là 2 cách để trừng phạt chẳng hạn. So what do you think, class? Mấy bạn nghĩ thôi, có cách nào nè? What do you think, class? Bắt phạt đứng một góc chẳng hạn. Like you can basically punish them, let them sit, like just stand there facing the walls, or they are not allowed to eat or drink their favorite food and drink, maybe. Không được cho ăn hoặc là cho uống những đồ nó ưa thích nếu mà nó hư chẳng hạn. Or maybe, what else? Any idea, class? Clean the class or clean the house. Yes. Nó gọi là lao động công ích không ta? It's community service, isn't it? It's like community service. Yes. Right. Clean up. I Right. think clean up the class or something like that. What else? What else? Yeah. Right. I mean, viết một cái bản tự kiểm điểm em thấy có. It doesn't work. You know that doesn't work. Like writing like a self-reflection letter. Like writing a punishment letter or something like that. Right. Thư trừng phạt. Well, that doesn't really work, you know. Anyway, any another way? Bắt đứng ngoài hiên cho muỗi cắn. Some people they... Công ích là gì thầy? Sorry? Máu nhân đạo. Oh my god. Lao động công ích là gì thầy? Community service, I think. Community service? Firstly, đầu tiên rằng. Nhớ là firstly chứ không phải first nha. Firstly, đầu tiên rằng. Còn cái first, second với third đó là những cái bước của một cái chu trình dùng cho task 1 nha mọi người. Còn cái firstly, secondly, lastly là dùng cho những ý này nọ trong task 2 nha. Be careful. Firstly, secondly, lastly, you use that for writing task 2 to arrange the points. But first, second, third, last, basically these are steps in a process in writing task 1. So don't confuse between firstly and first, or second and secondly, okay? Đừng có nhầm ấy nha. So what shall I write here? Đầu tiên là hình phạt gì đây? Các bạn. Hình như chưa có ai trong lớp mình có con phải không ta?
No, you haven't had children yet. Not yet. Not yet. Maybe not. And I don't want it. Me neither. I would rather have cats. Yes. Phải có mèo còn hơn. Cat and dog. Of course, cats and dogs. Okay. Firstly, Firstly, wrongdoings. So basically, firstly, children could be forced to wipe or to mop the floor. Bị lau sàn. To mop the floor. To mop the floor. Clean the window. For their wrongdoings. Những sự làm sai for their wrongdoings. Could be forced to mop the floor for their wrongdoings. Thấy cái này em nghĩ đó là ví dụ thôi chứ nếu Yeah, mà it's a kind of example. It's a kind of example. Maybe chưa đưa ra cái method. Exactly. You haven't been able to write about a method. So maybe manual labor, lao động chân tay. Exactly, yes. Manual labor. Firstly, forcing them. Wait, first sentence I should say good demeanors to children. Tại vì câu đầu tiên lúc nào nó cũng phải rõ ràng là dạy cho ai. So basically, first sentence need to be clear. Who you are teaching? Children. So it must be clear in the first sentence, everything, okay? Now, and then firstly, forcing them to do manual labor. Could be a feasible option. Đầu tiên, bắt buộc chúng làm cái chuyện lao động chân tay có thể là một cái tùy chọn hợp lý. Rồi sau đó câu sau mình mới cho ví dụ cụ thể là cái gì. Like, you can say that this is the first point, first method. And this is like the example, the particular. In particular, điển hình là in particular, they could be forced to mop the floor for their wrongdoings. Hoặc chúng có thể được bị bắt buộc để mà lau chùi sàn nhà cho cái sự làm sai của chúng. Hoặc là còn gì nữa ta? Không, lau chùi sàn nhà chưa đủ. Lau mấy cái đồ mà lau mấy cái ghế, bàn ghế mà rồng bay phượng múa mới đã. You know, and mopping the floor is not enough. Cleaning, basically wipe clean the whole house might be a better option. Có thể add thêm cái gì là làm việc công ích tầm 1 tuần hoặc là 1 tháng gì đấy. Oh, for how long? Okay, I forgot. For how long? There you go. About 1 week. Mop the floor every day. For a month. Let's say a month. A month. Ghê quá. That's a lot. That's a lot. Nhớ suốt đời luôn. Nhớ suốt đời. Well, basically they will remember for life, and that is the point. You are trying to teach them, you know. Đúng rồi, thì nó phải nhớ suốt đời, nó mới nhớ được là phải làm như vậy mới được, mới đúng. They could be forced to mop the floor every day for a whole month. For a whole month, cho nguyên cả 1 tháng. For a whole month for their wrongdoing. Xong cái này lớn lên xong cái mỗi lần nó nhắc lại nó thằng đó tao ghét cái bà đó ghê quá, bắt tao làm 1 tháng. By that time I hate that because she forced me to do manual labor. Okay, so what is the second? Secondly, ý thứ hai là gì mọi người quên mất tiêu rồi.
Manual labor. What else? Nhặt rác. Wait, cái đó cũng là manual labor rồi. That's also manual labor. Like picking up the trash is also manual labor. Mình đang nói về luận điểm cái method thứ hai, you know. We're talking about a second method. Or maybe I can write the result of this clause. Mình có thể là maybe là mình viết cái kết quả của cái câu này, kết quả của cái chuyện bắt chúng lau sàn mỗi ngày trong nguyên một tháng, nó gây ra kết quả gì. So what is the result of this? As a result, như một hệ quả thì sao? As a result, thì sao? They will remember in their whole life. Exactly. As a result, it is a harsh punishment. It is a harsh punishment that acts as a good deterrent. Nhớ từ nào các bạn? Cái bài này liên quan đến bài crime á. This lesson is exactly. This lesson is related to Unit 18, crime. As a result, it's a harsh punishment that acts as a good deterrent for the rest of their life. Trong cuối đời luôn, for the rest of their life. Như là hệ quả, nó là một cái sự trừng phạt rất là ác, khá là ác đấy, harsh luôn á, khá là nghiêm khắc đấy, mà nó đóng vai trò như một cái sự mà một cái phương pháp răn đe tốt cho nguyên cả cuối cuộc đời nó luôn, the rest of their life. Đó, cái câu này có thể là một cái kết quả cho cái câu trước này. This is the result of this method, and this sentence basically act as a example of the first point. Đó, luận điểm 1 nè, được bổ trợ bởi một cái ví dụ, xong rồi cái ví dụ này được bổ trợ với một cái câu kết quả, xong rồi nó mới qua cái luận điểm 2 nè. So now it's time for the second method. What is the second method? Limit their right. Limit their rights, or what else? Certain limitation or sanction. Remember this one? Sanction. Sự cấm vận, sự cấm đoán, sự cấm vận. Certain limitations or sanctions. Let's check this word, limitation. Huh? The act of controlling nè, cái hành vi kiểm soát nè, giới hạn lại nè. Especially reducing something. And it is uncountable, so moment. Can we use that as countable now? Dùng như động từ countable được không? Thường á, I think normally it can be used as countable now. You see, many different kind of limitation. You see, nó có thể dùng như là dạng số nhiều được những cái sự giới hạn. Okay, so I can use limitation with s. Certain limitation or sanction could be imposed. Một số cái sự giới hạn và sự cấm vận, cấm đoán nên có thể được áp đặt. Could be imposed. Now, like cấm gì ta? Like what kind of sanction? What kind of limitation? Seventeen. Sorry? 17. What? What do you mean? Không được ra chơi, không được đi chơi với bạn, không được ăn món này món kia, không được ra ngoài chơi, Không được xem violent video. not allowed to go out, not allowed to watch video games, play video games, not allowed to something. Thầy hồi đó em đi học có thầy nhớ có vụ phạt gì đứng cột cờ á thầy.
Nhục không hỏi luôn. Remember when you were a young child and you have to stand in front of like thousands of people, in front of the whole school, in front of the whole school. You will remember that for life. Nhưng mà thật sự thầy nghĩ đó là một sự hạ nhục, đúng không? Đúng rồi. I think that is a kind of bullying. It's not punishment, it's a bullying, I think. So I don't support that, of course, I don't. Now, certain limitation or sanction could be imposed. For instance, for example, or to exemplify, nên là động từ của chữ example. This is a verb form of example. To exemplify, when not having access to computer games, khi mà không có cái tiếp cận với computer games. When not having access to computer games, or their favorite food and drinks, hay là cái thức ăn thức uống yêu thích của nó. When not having access to computer games or their favorite food and drinks, children would reflect better on their own actions. Khi không có được tiếp cận với lại trò chơi ghi điện tử hoặc là những thức ăn hoặc thức uống mà yêu thích của chúng, trẻ nhỏ có thể sẽ reflect, ở đây là gì các bạn? Xem lại bản thân, sẽ chiêm nghiệm tốt hơn về cái hành vi của nó. The children would reflect better on their own actions, and then what happens? It helps children to learn to know that there are, of course, harsh punishment for anything wrong they do, right? Yeah. Mm-hmm. Therefore, cái câu này là cái kết quả của cái câu ví dụ trước này. So this one is a result of this example of this method. Therefore, after cái hậu quả của này là gì? Cái hệ quả của nó là gì? What's the end result of this example? If we do this, what would happen? Hận suốt đời. Không được chơi game, không được ăn đồ ăn ngon, thức uống, hận suốt đời. They would hate you for life, right? Isn't it? Not only they would hate you for life, but they learn, you know. Thay đổi suy nghĩ. Maybe they could change their thinking, maybe. Therefore, the young minds, những cái bộ óc nhà trẻ này, the young minds, could change, the young mind could change their attitudes, and thinking. Could change their attitude and thinking and thoughts. Tại sao này chính là thành thought các bạn? Đoán xem tại sao? Những là suy nghĩ.
Why do I change thinking to thoughts? Tại sao? Tại vì đứng trước chữ and nó chia ra hai vế nè, thì cái dạng của nó là danh từ thì nó phải nên giống nhau, cấu trúc song song. Because basically when I use something with and like this, I compare between the two sides, so they should have the same structure. So this is real noun, this is a real noun. So thinking, it's not really a real noun, it's a verb ing form that acts like a noun. So if I use thinking here, it's not really a parallel structure. Remember this? Cấu trúc song song như hai bên. So be careful with this one as well. Could change their attitudes and thoughts. Vì vậy những cái bộ óc trẻ này có thể thay đổi cái thái độ của chúng và cái suy nghĩ của chúng. Okay, that's good enough. So this part is 109 already. Cái khúc này 109 rồi nè. And then see if I combine it with this one. How much? 220 something. Yeah, 220. And then plus this one, how much? 51. So it's 270. 270 đó. Without the... Okay, this is without... Okay, this is without the conclusion, okay? Không có kết bài mà cũng 270, 265, 270 đó. So maybe I can just end here. See, this is only two methods. Nó có hai cách thôi mà nó chừng này rồi. And then conclusion. Okay, conclusion. So there are some way, like you can say in sum, in summary, in conclusion, to conclude, to sum up. There are many ways. To summarize, để tóm tắt lại thì sao? Because you answer this question in the body part already. So so basically the conclusion, you just basically summarize everything, all your points. Tại vì tất cả những câu hỏi này mình đã trả lời cái phần thân bài rồi, cho nên là cái phần kết bài nó chỉ viết lại câu hỏi và gọi là bằng một cái cách mà tóm lược lại nguyên cả cái bài mà nói cái gì thôi. So just summarize everything. To summarize, the use of proper punishment is of utmost importance. Danh từ nè các bạn. Remember this part. To be of importance is actually it means to be important. Like to be of benefit. You remember this one? It actually means beneficial. So I use the use of proper is of utmost importance. It means that proper punishment is really important. Đó, nó chỉ là biến thành cái dạng danh từ, cấu trúc danh từ nó thôi. It's just like the noun structure of the adjective important, you know. Yeah. Thay vì nói là the use of proper punishment is important, it's very important, I can say the use of proper punishment is of utmost importance. So this is a noun structure of an adjective. So this one sounds better. Nó nghe nó ổn hơn các bạn. Thay vì ghi là sự sử dụng của cái trừng trị phù hợp thì là rất quan trọng, thì mình thay bằng cái cấu trúc này. Nó cùng một nghĩa như vậy nhưng mà cấu trúc này nó sẽ làm cho nó nghe nó trịnh trọng hơn và tại nó biến thành danh từ mà. If I use this kind of structure, it makes the essay sounds more like formal because I'm using more nouns, noun phrase, nhiều cụm danh từ hơn. Nó sẽ làm trịnh trọng cái bài hơn.
Cái chữ proper này phù hợp. Nó quan trọng tại vì nó liên quan đến chuyện là cái nào nó được sử dụng để mà teach good behavior, cái nào không nên chẳng hạn. So this word proper means like allowed to, which sort of punishment is allowed, which one doesn't. So if you use the word proper, it's good to be here. Mấy bạn hiểu cái chữ proper một cách đàng hoàng này á, ý nó là cái gì không? Một cách đàng hoàng tức là nó nhắc đến cái câu này nên được sử dụng loại nào hay không nên được sử dụng cái loại nào. Yes. Thì nó sẽ ăn nhập với lại cái đề bài hơn. It will be more relevant to the question, you know. It's of utmost importance. In order to educate children, in order to educate children to become helpful citizens in the future. Tóm lại, sự sử dụng của cái trừng phạt hợp lý thì là rất quan trọng để mà giáo dục trẻ nhỏ để trở thành những công dân hữu ích trong tương lai. Chỉ cần vậy thôi. You only need that sentence. Something like this. Helpful citizen in the future who behave well. Wait, who behave well. You can have this part because it's relevant to this part. Nó liên quan cái khúc này nè. Good behavior thì là những công dân mà hành xử tốt. Nó liên quan. It's relevant to each other. The question and then the conclusion, you see. Okay, mọi người có hỏi gì không? Any question, class? Em thấy là khó. It is hard, of course. Let's be honest. Writing is hard. That's so hard. It's so hard. It's never been easy, isn't it? That's why you're learning it. Em thấy cái phần mở bài đã khó lắm rồi. I know, the opening is actually really hard. Cái phần mở bài thực sự là cái phần mà bí nhiều nhất luôn á. The opening is actually the part where most people find difficult to write. Ủa thầy ơi, ví dụ như tại vì cái này giống như mình viết luận văn vậy thầy. Ví dụ tại thật ra em chỉ nghĩ thôi, ví dụ như mình viết tiếng Việt rồi mình có cái ý rồi sao mình viết là tiếng Anh được không thầy? Có thể. I mean, sometimes I think in Vietnamese and I rewrite in English, but in a proper way, okay? You can do that. I mean, anyway, if it produces a good essay, then do it. Mỗi người có một cách học khác nhau, nhưng mà cái nào phù hợp nhất, các bạn thấy cái nào phù hợp nhất thì các bạn ứng dụng thôi. Những cái bài như này thầy thì mình chắc là mình phải dành thời gian để lên dàn ý rồi mình mới viết. Exactly. Cái bài này thực sự thầy không dùng dàn ý, thầy dùng nguyên một câu như thế này luôn, tại vì thầy đã quen như vậy rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn không viết được câu như thế này á, các bạn gạch đầu dòng xong tìm cách nối nó lại bằng từ nối. Chẳng hạn. Like for example, because I am very used to, I'm a very experienced writer, so that's why I don't write outline like bullet points. But if you are the starter, you should write like, okay, point. I cannot write sentences. I can just write points. And then you try to connect the dots. Try to connect them with linking words. Linking phrases, okay? Cái chuyện mà kết nối các ý các bạn đã học rồi. We learn through basic 1 and basic 2 how to connect the ideas together already. Of course, it will take like a long time for people who start to write at first time. It can take 2 or 3 days just to write this essay. Những người mới bắt đầu có thể tốn gần 2 đến 3 ngày để viết cái bài essay này nha. Không đùa đâu thiệt. Em cũng nghĩ thế, em thấy
Em thấy thầy viết đây mà em cảm giác là em chưa thấm được bao nhiêu luôn ấy. Ok, bây giờ thấm nè, bây giờ thầy dịch cái này ra em sẽ thấy thấm. Dịch cái này ra các bạn sẽ thấy nó thấm liền. If I translate this one to Vietnamese, you will immediately understand Yes. the logic here. Opening. Có một cái nhận định rằng rất là cần thiết để mà trừng phạt trẻ nhỏ, để giúp chúng học được sự khác biệt giữa cái đúng và cái sai ở một lứa tuổi sớm. Phải, mà điều này là tối cần thiết. Chấm. Thực sự là trẻ nhỏ thì thường là không biết được nhiều thứ lắm đâu, clueless, không phân định được nhiều thứ lắm đâu. Và chuyện trừng trị là một điều bắt buộc để dạy chúng cái hành vi tốt. Hoặc là cái opening 2 này, the second opening. Có một cái sự thật hiển nhiên rằng sự khác biệt giữa cái đúng và cái sai phải được học ở một cái lứa tuổi sớm bởi trẻ nhỏ. Tuy nhiên, nó vẫn còn được tranh luận liệu mà cái chuyện trừng phạt nên được ứng dụng, nên được áp đặt để mà giúp chúng học cái sự phân định này hay không. Chấm. Trong thực tế, trong thực tế, nhiều loại hình trừng phạt khác nhau có đóng một vai trò tối quan trọng trong chuyện giáo dục chúng hành vi tốt. Chấm. Okay, and then do you agree, disagree? I give the reason. Mình dùng cái lý do tại sao mình agree chẳng hạn. Thì mình mới nêu lý do để mình đồng ý nè. Agreeing, the reason I agree. For young children, cho những đứa trẻ rất nhỏ, nó là cực kỳ tối cần thiết để mà hướng dẫn dắt cái hành vi của chúng, để mà chúng tuân thủ theo những cái tập tục tập quán và những điều bình thường của xã hội. Chấm. Nói cách khác, khi cái luật của xã hội được học một cách đúng đắn, phải, trẻ nhỏ có thể tránh những vấn đề tiềm năng mà có thể ảnh hưởng đến cuộc sống của nó một cách tiêu cực. Chấm. Bằng việc mà hành xử tốt, phải, chúng có thể sẽ không có phải gặp phải sự phản kháng, sự kháng cự, sự chống đối ở nơi làm việc. Có thể thôi nha. Mà lại có thể không thì sao? Có thể có thì sao? It's just a might, you know. It's just might because we don't know exactly. To soften the argument, I use a lot of modal verbs. Để mà làm mềm mại cái cuộc tranh luận ở đây, thầy dùng rất nhiều might, could, can, may. Nhớ không? Chúng có thể là không bị gặp phải với cái sự mà kháng cự ở nơi làm việc. Và vì lẽ đó, một cái cơ hội thành công tốt hơn có thể là một cái hệ quả của chuyện đó. Chấm. Đồng điểm 2 nè. Second point. However, thêm vào đó, để mà đừng có phạm tội trong tương lai, phải, cái sự trừng phạt nên bắt buộc được sử dụng nha, must nha, bắt buộc phải sử dụng, bắt buộc phải được sử dụng để mà show cho chúng biết được cái hậu quả của những hành vi của chúng. Chấm. Ví dụ, nhiều trường hợp của cái tội phạm tuổi vị thành niên thì thường là cái kết quả của chuyện bỏ bê con cái bởi cha mẹ, mà những người này từ chối phạt con riêng của họ cho những cái hành vi không tốt của chúng. Đó là cái lý do tại sao tôi đồng ý. That's the reason why I agree, okay? And now ways to punish is the part that they ask you here. Nói chung mình viết là mình phải nương theo cái nó muốn hỏi thôi, chứ nó không có một cái cấu trúc rõ ràng nào lắm đâu. Nó tùy vào bài nó muốn hỏi cái gì thì mình viết cái đó thôi nha. It depends on the essay, okay? You must read the question very well and write according to what they want you to write. Because there's no real fixed structure, you know. Không chắc có thật sự có một cái structure, cấu trúc nào rõ ràng đâu. Cho nên bạn nào mà học thuộc văn mẫu kiểu gì cũng chết. Tại vì ta chỉ cần đổi một chút xíu cái câu hỏi thôi là cái hướng tiếp cận của cái bài nó sẽ khác rồi. Là lúc đó các bạn 4 chấm ráng chịu. Tại vì task response làm sai, không làm đúng yêu cầu đề. Remember, people can often I know that a lot of people, they read sample answers and they try to learn by heart. So when they have it in a real exam, they're like, oh my god, I got it. And they think that they will get band 7 or band 8, but no, they will get band 4. Why? Because most often
the examiners, they try to change just a few elements of the question, just a few words, and then it will change the way you should approach the question. And then those people who think that they got the same question as the sample answer, they can never be more wrong. Sai rồi, sai quá sai. You know, cho nên đừng nghĩ bao giờ mà học văn mẫu là tốt nha, chết đấy. Basically, sample answers are only used to do what? To give you some ideas, so that you can learn from the ideas and you can learn from the way they write. But you should never learn by heart the whole essay. Okay? Văn mẫu chỉ nhằm mục đích làm gì? Để các bạn học được cái ý tưởng mà thôi, ideas thôi. Và thứ nhì đó là cái cách hành văn người ta dùng từ gì. Chứ không bao giờ nên học hết nguyên cả cái bài văn mẫu, học từng từ y chang vậy nha, chết chắc. Và thầy cũng không ủng hộ cái chuyện đó. Tại vì nó làm thui chột cái sáng tạo của các bạn. Remember, writing and speaking are creative skills. And I would never agree that my students use sample answers. Okay? You should know that. Because it basically is harmful for your creativity if you write like exactly like the sample answer and then you put it here and then you ask me to correct it. Có những trường hợp mà mấy bạn lớp khác xài văn mẫu xong rồi cái viết hay lắm, nhìn nó có vẻ tuyệt vời lắm, xong rồi kêu bắt thầy sửa, xong tôi phát hiện ra tôi mắng cho một trận. Ăn mắng ráng chịu. So anyway, let's I'll write your name here, okay? Thầy chơi việc xong thầy. Bạn nào muốn được sửa trước thì cứ ghi. Bạn nào muốn được sửa trước nè. Ok. Cứ làm bài xong rồi để ở đây, xong rồi các bạn coi lại kỹ nha. Just do your essay and then you write your name, check everything, and then you put it here, okay? Who next? And then new one, and then Thảo, right? Okay. There you go. Just need to write your essay here and there. Okay. Any question? I need more question, please. I need more question. Có. Ủa khoan, mình chưa làm xong. Cái vụ đọc này chưa làm xong. Yeah, I haven't read this one and explained it in Vietnamese. Okay. Way to punish. Bây giờ là những cách để trừng phạt nè. Nó hỏi đây nè. Chúng không có hỏi là những cách nào không nên được sử dụng, cho nên mình không có viết cái những cách nào không nên. Basically, they didn't ask you whether what sort of punishment should parent and teacher not be allowed. They only ask like what sort of punishment should be allowed. So that's why I only write possible ways. Người ta đâu có hỏi là không nên được sử dụng nào đâu, cho nên thầy chỉ viết một cái vụ mà những cách nào nên sử dụng thôi. Nó hỏi cái gì thì điền cái đó thôi. Alright. There are several methods for parents and educator. Okay, có nhiều phương pháp cho các bậc cha mẹ và những người làm giáo dục để mà trừng phạt và để dạy cái hành vi tốt cho trẻ nhỏ. Chấm. Đây là câu luận điểm. This is a leading sentence. Đầu tiên là phải cái việc mà, nhớ không? Verb in. Verb in là cái việc, cái chuyện mà. Remember. Cái việc mà bắt buộc chúng làm lao động công ích, lao động chân tay, manual labor means with the hand. Có thể là một cái lựa chọn hợp lý. Chấm. Cụ thể là chúng có thể bị ép là lau sàn mỗi ngày cho nguyên một tháng cho những cái sự làm sai của chúng. Chấm. Như một hệ quả, nó là một cái sự trừng phạt khá khắt khe mà nó đóng vai trò như một cái sự răn đe tốt cho nguyên cuối đời của nó luôn. For the rest of their life. Cách thứ hai, secondly, một số cái sự mà giới hạn
hoặc là sự cấm vận, cấm đoán có thể được áp đặt. Chấm để làm ví dụ khi mà không có cái sự tiếp cận access với trò chơi vi tính hoặc là những thức ăn hoặc thức uống ưa thích của chúng. Phẩy, trẻ nhỏ có thể reflect, trẻ nhỏ có thể là chiêm nghiệm, nhìn lại tốt hơn về những cái hành động của chúng. Chấm, vì lẽ đó những cái đầu óc trẻ, những cái bộ não trẻ này, những cái đầu trẻ trâu này, những cái đầu trẻ nhỏ này có thể thay đổi cái thái độ và suy nghĩ của chúng. Cái đầu trẻ nhỏ này tức là thay thế children. This one replace children, you know. This one replace children. So, you see, I use a lot of they, them in this essay. But that is mainly for referring to a noun. Those are not considered as personal pronouns in this case. Dùng rất là nhiều chữ they hoặc chữ them trong cái bài này để nhằm mục đích là nhắc lại, tham khảo nhắc lại chữ children. Chứ nó không được tính như là cái trường hợp mà là đại từ nhân xưng nha, giống I, you, we, they nha. Cho nên vẫn chấp nhận được. So, and a conclusion, kết luận nè. Để tóm lại, phải cái sự sử dụng của cái sự trừng phạt hợp lý thì là cực kỳ quan trọng để mà giáo dục trẻ nhỏ trở thành những công dân hữu ích trong tương lai mà hành xử tốt. Any question? Thầy ơi, mình viết như này là hoàn toàn đồng ý với cả cái ý kiến đấy đúng không thầy? Exactly. If I write like this, I completely agree with the essay. Thế thầy cái phần mà cái phần mà way to punish cái sau chữ firstly thì thầy dùng verb, ý là mình dùng verb in ở đây không, ý là giống như kiểu cái bài hôm trước ấy thì thầy nói là mình không nên dùng verb. Oh yeah, I can change this one, of course. Remember, we don't normally start sentence with a verb ing form, right? Yes. Không thường bắt đầu một câu với lại một cái verb dạng ing như thế này, verb như thế này. So maybe it could be a feasible option to force them to. Okay, very good, very good. Có quan sát tốt đấy. It could be a feasible option to force them to do manual labor. Rất tốt, very good. You saw it. Rất tốt. Nhưng mà chỗ này chữ when nè, nó một cái liên từ, một cái it's a basically it's a kind of conjunction, I think. So after that you can have verb ing. Sau đó sau mấy cái liên từ and but I think when you can have verb ing form, no problem. Yes. Sau mấy liên từ đó thì hoặc là giới từ thì là verb ing là ổn, không có gì hết. Yeah. So preposition and linking words, you can have verb ing form after that, no problem. Okay. Any other question, please? Bây giờ lựa một cái conclusion, xong mình lựa một cái opening nào đó phù hợp, cộng với lại cái mấy phần còn lại là nó thành cái bài được rồi. Nghe dễ quá. Okay. Of course it sounds so easy if I say like, okay, you just need to pick this part and then pick this part and then combine with this part and you have a complete essay. Okay, I know it's hard, okay, but slowly you will get used to it, okay? It might take 3 days just to do this essay. But you will improve it, don't worry. On the second writing test too, I'm sure it will take like whole day and then it's shorter, get shorter and shorter. You will get used to it, don't worry. Cái gì cũng có lần đầu cả. Từ từ sẽ quen thôi, lúc đầu 3 ngày, từ từ nó sẽ thành 1 ngày, xong rồi nửa ngày, xong mấy tiếng, xong từ từ nó ngắn lại, yên tâm đi.
Yeah. Không có gì phải sợ đó. Any question? Yeah. No? Maybe we should end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.